teachers in Hanoi Academy. Thank you for teaching me Vietnamese and always give me a lot of support. Wish you have a wonderful Teacher's Day. Chúc mừng ngày nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11. Chúc các cô khỏe mạnh và thành công. Xin chào cô ta. 선생님 가르쳐 주셔서 감사해요. 감사합니다. 사랑해요. 사랑해요. Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn. Chúc mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam. Nhờ vào mỗi giáo viên, em có thể học tiếng Việt chăm chỉ và vẫn có sự khát vọng ngay cả sau khi về Hàn Quốc. Em vừa tự hào em là sinh viên của cô, vừa tôn trọng mỗi giáo viên. Cảm ơn ạ. Chúc mừng rất thân thiện và nỗ lực để hiểu dạy được em cho em để hiểu tốt hơn và hiểu dễ hơn. Lúc nào cũng vui vẻ và cười nhiều. Thế bình thường những bài học của cô Trang thì có thú vị và có dễ hiểu không? Có. Thế sắp tới là ở Việt Nam là ngày thầy giáo, cô giáo là ngày 20 tháng 11 thì Duy có lời gì muốn nhắn nhủ tới cô Trang và các thầy cô ở trung tâm không? Em mong các cô giáo vui vẻ và mạnh khỏe. Kiếm nhiều tiền. Kiếm nhiều tiền. Okay. My best teacher in the world. Okay. The Say goodbye in Vietnamese. Tạm biệt các cô, hẹn gặp lại. Say goodbye with me. Tạm biệt cô Queen, the best teacher in the world. Oh, okay, thank you. Do it. Okay. Xin chào, em là Chi Ân. Em đã học ở đây khoảng 2 tháng rồi. Mỗi khi em đến đây, em thấy các cô giáo ở trung tâm tốt bụng và xinh đẹp. Các cô chào hỏi và nói chuyện vui vẻ nên em cũng chào hỏi lại một cách vui vẻ và thoải mái. Cô giáo của em giải thích dễ hiểu, không khí lớp học cũng tốt. Cô giáo thân thiện và vui tính nên đến cả em luôn cảm thấy việc học rất thoải mái, không bị áp lực. Trình độ tiếng Việt của em khá hơn nhiều so với trước đây. Tiếng Việt cũng khá hơn ở một mức độ nào. Chúng tôi rất khó quên. Chúc mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try